Người bên cạnh bạn sẽ quyết định tương lai của bạn. Ở bên người nghiêm túc, bạn không thể lười biếng. Ở bên người tích cực, bạn không thể buồn bã. Ở cùng người thông minh, bạn không thể tầm thường. Ở cạnh người giỏi giang, bạn có thể đứng trên mọi người. Và những người thực sự có thể ảnh hưởng đến bạn, thúc đẩy bạn, thường là 4 người này. Thứ nhất, hình mẫu của cha mẹ bạn xác định mục tiêu của bạn. Đằng sau một đứa trẻ xuất sắc chính là một gia đình có phương pháp giáo dục thành công, và ngược lại. Sau một đứa trẻ có vấn đề chính là một gia đình có phương pháp giáo dục thất bại. Cha mẹ chính là tấm gương học tập dễ dàng và gần gũi nhất với con cái. Vì vậy, phải có một kế hoạch khoa học, hướng dẫn chính xác và các biện pháp hợp lý cho việc giáo dục trẻ em, và cha mẹ nên làm gương. Tất cả các thói quen sống, cách làm, cách suy nghĩ, thế giới quan và giá trị của trẻ em đều mang bóng dáng của bạn, bởi vì cách trẻ quan trọng khi trẻ còn nhỏ là vô thức hoặc bắt chước có ý thức. Trong khuôn mẫu của cha mẹ có những tầm cao tiềm ẩn trong cuộc sống mà con cái có thể vươn tới. Có một gia đình ở thị trấn Tân Nghi, Từ Châu đã nuôi dạy được 3 sinh viên tốt nghiệp tiến sĩ. Người lớn nhất và người thứ 3 học tại Đại học Thanh Hoa, và người thứ 2 sau khi tốt nghiệp Đại học Giang Nam được gửi đến Đại học Birmingham để nghiên cứu thêm. Gia đình này, nơi đã hun đúc nên người con hào hoa của trời, họ xuất thân là một gia đình nông dân vô cùng nghèo khó. Phần lớn tiền học phí của 3 anh em đều do bố mẹ vay mượn, sau đó kiếm tiền nuôi lợn để trả dần. Làm thế nào mà một gia đình nghèo khó như vậy lại nuôi dạy được 3 đứa con tài năng như vậy? Nhiều phụ huynh ở cùng làng để kiếm sống qua ngày đã cho con bỏ học sớm để đi làm kiếm tiền. Tuy nhiên, bố mẹ của các em nhất quyết muốn đọc nhiều, vì vậy mà họ cũng mua sách giới thiệu về 100 trường nổi tiếng ở trong nước. Khi có thời gian thì trò chuyện với con về các trường nổi tiếng để các em có cái nhìn chân thực và thảo luận về điều mà chúng mong muốn trong cuộc sống. Cha mẹ luôn khuyến khích con cái đọc nhiều hơn ngoài giờ học. Chỉ cần con muốn mua sách thì dù chi bao nhiêu tiền, cha mẹ cũng chưa bao giờ đắn đo. Mỗi khi trẻ đọc xong một cuốn sách, bố mẹ sẽ yêu cầu trẻ giới thiệu nội dung cuốn sách với các thành viên trong gia đình. Cả nhà sẽ cùng nhau chia sẻ niềm vui khi đọc sách. Đứa trẻ giống như một cây non nhỏ, được cha mẹ cho những chất dinh dưỡng gì, cuối cùng sẽ lớn lên thành cái cây như thế ấy. Tài năng của một đứa trẻ phụ thuộc vào xương sống của cha mẹ. Tầm nhìn của đứa trẻ phụ thuộc vào khuôn mẫu của cha mẹ. Có một cặp bố mẹ tuyệt vời là may mắn lớn nhất trong cuộc đời của một đứa trẻ. Thứ hai, bạn học của bạn xác định kiến thức của bạn. Một cảnh trong một buổi học ở trường dạy nghề, giáo viên đang nói chuyện với chính mình trên bục giảng và học sinh ngủ gật dưới bục giảng. Một cảnh tượng khác được miêu tả từ thư viện của Đại học Thanh Hoa. Thư viện gần như đã đầy và mọi người đều tập trung vào việc học của mình mà không bị phân tâm. Điều thứ nhất cho thấy trong giờ học, lẽ ra phải bồi bổ cho bản thân, học sinh lại chọn cách ngủ ngon. Trường hợp thứ hai là trong thời gian tan học, sinh viên đã đổ xô đến thư viện để tiếp tục làm giàu kiến thức cho bản thân. Đây là cách theo đuổi tinh thần khác nhau mà bạn thể hiện khi vào các trường đại học khác nhau và gặp gỡ các bạn học khác nhau. Nếu những người xung quanh bạn khát khao kiến thức, họ cũng sẽ thúc đẩy và truyền cảm hứng để bạn học hỏi thêm kiến thức để làm giàu cho bản thân. Nếu những người xung quanh bạn thờ ơ ngủ gật cả ngày, họ cũng sẽ kéo bạn xuống vực sâu của cuộc đời. Vòng tròn chất lượng cao đương nhiên có lợi hơn cho việc cải thiện khả năng của một người và tăng trưởng kiến thức. Trong môi trường có không khí học tập sôi nổi, nếu ban đầu không thích học, bạn cũng có thể từ từ cầm sách lên vì mọi người xung quanh đều làm. Nhưng nếu bước vào một môi trường không chú trọng đến việc học, ngay cả khi ban đầu bạn rất thích học, bạn có thể sẽ bị lạc lối. Trong một môi trường mà mọi người đều làm việc chăm chỉ và có không khí học hỏi, bạn sẽ tiếp tục tìm hiểu nội tâm và lập giàu thêm kiến thức của mình.
Thứ ba, vòng tròn kết nối bạn bè của bạn là cuộc sống thực của bạn. Huyền thoại về doanh nhân Quách Tường, vòng tay bè bạn thực sự là thế giới của cuộc đời bạn. Vòng kết nối bạn bè của bạn thể hiện mức độ thẩm mỹ và cuộc sống của bạn. Vòng tròn của bạn bè là tấm gương phản chiếu cuộc sống của bạn. Bạn đang ở trong vòng tròn nào sẽ quyết định bạn có cuộc sống như thế ấy. Trong phim My Fair Lady, Hepburn vào vai Eliza, một cô gái bán hoa, xuất thân từ gia đình nghèo khó, sống dưới đáy xã hội, suốt ngày phải vật lộn kiếm sống. Xung quanh cô là những người nhỏ bé đang đối mặt với cuộc sống, và hành vi của họ rất thô tục. Dưới tác động của ngoại cảnh, Eliza tuy có vẻ ngoài xinh đẹp nhưng lại ăn mặc rẻ tiền và nói những ngôn ngữ thô tục, cả người trông không có gì nổi bật. Tình cờ Eliza gặp Hagen, một giáo sư ngôn ngữ học trung lưu, và cuộc đời cô đã thay đổi kể từ đó. Cô tiếp xúc với tầng lớp thượng lưu, những người dịu dàng và lịch sự, một thế giới khác biệt với những người cô từng tiếp xúc ở tầng lớp dưới. Dưới sự tác động của những người này, Eliza bắt đầu nhận ra cuộc sống trước đây không như ý muốn, nên cô cố gắng thay đổi phương ngữ, ăn nói lịch sự, ăn mặc chỉnh tề. Từ một cô gái bán hoa bên đường, cô đã trở thành một bà chủ sang trọng, quý phái. Có một đoạn văn nói rất hay: bên cạnh những người chăm chỉ, bạn sẽ không lười biếng. Bên cạnh những người tích cực, bạn sẽ không cảm thấy chán nản. Hãy bước đi với người khôn ngoan và bạn sẽ trở nên phi thường. Bạn có thể lên đến đỉnh cao khi ở trong công ty của những người tuyệt vời. Con người là động vật duy nhất có thể nhận được tín hiệu. Ở bên những người cấp cao sẽ thúc đẩy bạn tiếp tục phát triển và trở nên vĩ đại. Vòng tròn cấp thấp sẽ tiếp tục tiêu thụ bạn và làm hỏng bạn cho đến khi bạn không còn tinh thần chiến đấu. Thứ tư, đồng nghiệp của bạn đại diện cho đỉnh cao sự nghiệp của bạn. Nhà văn Lý Nguyệt Lượng nói về kinh nghiệm làm việc của chị gái cô. Chị gái của Lý Nguyệt Lượng đã tìm được một công việc tốt với mức thu nhập khá và công việc tương đối nhàn hạ. Nhưng điều khiến chị tôi trăn trở nhất chính là sự lộng quyền và mưu mô giữa các đồng nghiệp trong công ty. Chị gái tôi nói rằng sau khi hoàn thành công việc hiện tại, cô ấy có thể đọc sách chuyên môn, thi lấy một vài chứng chỉ và học thêm một số kỹ năng khác. Vì vậy cô ấy có thể sống một cuộc sống trọn vẹn. Nhưng sự cố gắng của cô đã trở thành cái gai trong mắt đồng nghiệp. Đồng nghiệp đánh giá cô ấy, họ không thể quen với cách cô ấy làm việc một mình và họ phải kéo cô ấy xuống với mình. Ngoài ra, khi chúng ta kết thành băng nhóm và hình thành nhiều nhóm nhỏ có mối quan hệ phức tạp, muốn ở một mình, không giúp đỡ nhau thì mọi người sẽ loại trừ bạn cùng nhau. Mỗi ngày đều bị đồng nghiệp vắt kiệt sức lực. Cuối cùng chị gái Lý Nguyệt Lượng kiên quyết từ chức. Một đơn vị công tác giống như một chậu hoa nhỏ chỉ có thể trồng hoa cỏ nhỏ, chậu hoa lớn có thể trồng hoa cao chót vót. Đồng nghiệp của bạn là nền tảng bạn đang đứng, ảnh hưởng rất nhiều đến tầm cao sự nghiệp của bạn. Tránh xa thế giới công việc đầy khói bụi, đủ năng lực, bạn sẽ đến những nơi hấp dẫn. Đây là bước đầu tiên trên con đường lên dốc sự nghiệp của bạn.